Xin chào tất cả các bạn. Nếu các bạn đã từng xem các video trước đây của mình thì chắc chắn sẽ có nhiều người thắc mắc về thuật ngữ sự không phù hợp hoặc sản phẩm không phù hợp. Ngày hôm nay trong video này là Plus sẽ giải thích cho mọi người về sự không phù hợp non-conformance là gì để giải đáp các thắc mắc đó cho mọi người nhé. Dành cho những bạn lần đầu tiên đến với kênh của mình là Plus và các bạn đang xem video chia sẻ về các kiến thức ISO 9001 của mình. Nào, bắt đầu thôi nào. What we do here is go back. Trước hết chúng ta hãy bàn luận một chút về từ vựng. Xem nào, chúng ta hay nghe đến cái chữ phù hợp ở trong các trường hợp nào nhỉ? Trong tình yêu chẳng hạn, rất lãng mạn. Khi chia tay người ta thường lấy lý do là gì? Em thấy mình không hợp nhau, mình chia tay thôi anh. Lý do muôn thuở mà không ai cãi được. Câu chuyện tình yêu kết thúc một cách nhạt toẹt bằng chữ không hợp này. Nhưng khi nói về chuyện trăm năm, một cặp đôi nào đó chuẩn bị cưới thì sẽ thường hay đi coi bói. Nếu thầy bói mà phán Hai cô cậu này hợp nhau lắm. nếu mà nghe thấy thế thì gia đình hai bên tức tốc về chuẩn bị lễ cưới ngay. Vậy nhờ cái chữ hợp trong trường hợp này mà cặp đôi lại có thể đến với nhau một cách tuyệt vời. Ở một thời điểm nào đó, nếu bạn có cơ hội đi tham gia vào các ngày hội tuyển sinh được tổ chức vào tháng 4 ở các trường đại học lớn, các bạn trẻ, đặc biệt là các học sinh sắp tốt nghiệp cấp 3 đến đây rất là đông Họ đến đây làm gì thế? để tìm một trường đại học tốt để đăng ký sau khi tốt nghiệp cấp 3. Tốt thì nhiều lắm. Trường đại học Bách khoa này, kinh tế quốc dân này, ngoại thương này. Đúng rồi, thực ra phải dùng từ phù hợp ở đây mới đúng. Các cô cậu học sinh này phải chọn một ngôi trường đại học phù hợp với khả năng họ thi được tầm bao nhiêu điểm, phù hợp với điều kiện kinh tế của gia đình. Ngoài ra thì với các bạn sinh viên sắp tốt nghiệp thì người ta lại hay bàn về chọn làm sao cho nghề phù hợp. Hay đối với các bệnh nhân thì đó là liệu trình chăm sóc phù hợp. Hoặc đối với những người đang béo phì thì người ta hay nhắc đến là chế độ ăn đang không phù hợp. Các bạn có thể thấy ở đây từ phù hợp rất phổ biến trong cuộc sống phải không? Nếu từ phù hợp hay là từ hợp thì có ý nghĩa là tích cực, sự việc và hành động sẽ được tiếp tục và duy trì. Còn từ không hợp hay là không phù hợp thì có ý nghĩa tiêu cực, các sự việc, hành động sẽ không được khuyến khích, duy trì và tồn tại. Chúng ta hãy thử sử dụng từ điển tiếng Việt để tra cứu mà xem. Theo định nghĩa của từ điển tiếng Việt, phù hợp ở đây tức là hợp nhau, ăn khớp với nhau. Thế thì từ không phù hợp tức là không ăn khớp với nhau, hoạt động lệch hướng nhau phải không? Thì theo tiếng Việt thì đúng như thế. Nhưng theo ISO quy định thì hơi khác một tí đấy. Tôi biết ngay mà, lúc nào ông cũng câu để tôi đoán, rồi đảo ngược vấn đề 180 độ về ISO. Bài này quen lắm nha. Đấy là phong cách của Lala Plus mà. Mình sẽ đi từ thực tế cuộc sống, sau đó mới đến tiêu chuẩn ISO để cho mọi người dễ hiểu và hình dung nhất. Thế trong ISO định nghĩa sự phù hợp là gì nào? Đó là đáp ứng một yêu cầu. Trong tiếng Anh đó là conformance, hoặc trong tiếng Pháp thì là compliance. Còn với định nghĩa không phù hợp hay sự không phù hợp thì ISO định nghĩa như thế này: sự không đáp ứng một yêu cầu. Tôi thấy ở đây thì không giống cái định nghĩa tiếng Việt cho lắm. Cũng tương đương mà. Ở định nghĩa vừa rồi chúng ta bảo không phù hợp là không ăn khớp với nhau. Thì theo ISO nó chi tiết hơn thôi. Không ăn khớp ở đây là không ăn khớp với yêu cầu, hay diễn đạt theo cách của ISO là không đáp ứng với yêu cầu mà thôi. Sự không phù hợp là không đáp ứng được yêu cầu. Như vậy để biết một sản phẩm, dịch vụ, con người, vấn đề nào đó không phù hợp thì chúng ta phải biết yêu cầu đó là gì. Yêu cầu là gì thì mình cũng đã làm một video trước chia sẻ cụ thể cho các bạn rồi. Nếu các bạn muốn biết thì có thể tham khảo video ở phần mô tả. Còn trong video này mình sẽ tóm lại yêu cầu. Đó chính là các nội quy này, quy chế này, quy định, tiêu chuẩn hay bất cứ dạng yêu cầu nào được nói đến. Nhưng cũng có khi yêu cầu là những điều không được đề cập,
tuyên bố rõ ràng, chỉ đơn giản là những chuẩn mực chung của xã hội, những yêu cầu ngầm hiểu. Ok, cũng hiểu cơ bản về yêu cầu rồi. Vậy sự không phù hợp chính là không đáp ứng được những yêu cầu. Hay là anh lấy ví dụ cụ thể luôn đi, để cho mọi người dễ hình dung nào. Nhà bạn có trồng hoa không? Có, tôi có trồng hoa hồng này, hoa 10 giờ ở ngoài lan can. Sao tự nhiên lại hỏi vậy? Thì lấy ví dụ liên quan đến hoa nhé. Được, đúng sở trường của tôi. Ví dụ của chúng ta nói đến là cái lọ hoa. Lọ hoa bị vỡ là một ví dụ điển hình để chúng ta có thể hình dung được về sự không phù hợp. Có một lọ hoa đặt trên bàn, người đi qua chẳng may chạm phải, lọ hoa rơi xuống đất và bị vỡ. Đương nhiên, việc lọ hoa bị vỡ là một sự không phù hợp vì nó không đáp ứng yêu cầu của một lọ hoa để cắm hoa thông thường, đó là phải lành lặn. Tiêu chuẩn yêu cầu lành lặn của một lọ hoa có thể không được ghi ra ở đâu, nhưng bất kỳ ai trên thế giới này cũng đều thấy việc lọ hoa vỡ là một điều không ổn, vì yêu cầu lọ hoa lành lặn là một tiên đề rồi, luôn đúng, không ai cần bàn cãi về nó. Đúng rồi, lọ hoa bị vỡ thì chỉ có thể bỏ đi mà thôi, chứ cắm làm sao được hoa. Tuy nhiên, trong một ví dụ khác, ranh giới giữa phù hợp và không phù hợp lại trở nên thật mong manh. Có một anh chàng khôi ngô, trí thức đang là giám đốc của một công ty nổi tiếng, nhưng mãi chưa lấy được vợ. Mẹ anh ta thì sốt ruột muốn giới thiệu cho anh ta một cô gái ngoan, hiền, thục nữ. Nhưng ngay từ lần đầu gặp mặt, anh ta đã từ chối thẳng thừng. Vì đơn giản, tiêu chuẩn yêu cầu của anh ta là tính cách phải mạnh mẽ, phong cách kiểu như tomboy ấy. Vậy trong trường hợp này, cô gái được giới thiệu là sự không phù hợp với anh chàng kia, nhưng lại là sự phù hợp với mẹ của anh ta. Như vậy, sự không phù hợp phụ thuộc vào việc bạn xác định rõ yêu cầu ngay từ đầu là gì. Sau khi xác định rõ rồi thì chỉ cần xem nó có đáp ứng được hay không. Nếu đáp ứng được yêu cầu thì là sự phù hợp. Còn không đáp ứng được yêu cầu thì chắc chắn đó là sự không phù hợp. Việc bạn khẳng định được một sự vật, hiện tượng, sản phẩm hoặc dịch vụ là sự không phù hợp rất quan trọng. Trong sản xuất, nó giúp bạn loại bỏ những sản phẩm lỗi ra khỏi dây chuyền, tránh việc giao hàng không đạt chất lượng đến tay khách hàng, nâng cao uy tín cho doanh nghiệp của bạn. Còn trong audit đánh giá, xác định được sự không phù hợp sẽ giúp bạn tìm ra những điểm yếu của hệ thống quản lý chất lượng, đưa ra những đối sách corrective action kịp thời, giúp hệ thống quản lý chất lượng của bạn hiệu lực, tránh được sự đứt gãy của hệ thống. Hy vọng thông tin hữu ích cho bạn. Nhớ like và theo dõi kênh để không bỏ lỡ những video thú vị như thế này nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye. Savannah